Biên Hòa, một vùng đất với bề dày lịch sử hơn 325 năm hình thành và phát triển. Một thành phố năng động bên dòng sông Đồng Nai, là nơi giao thoa giữa lịch sử và hiện đại, thu hút du khách bởi vẻ đẹp tự nhiên và văn hóa phong phú. Và chúng ta đã đến với chương trình trình diễn Drone Live Show với 500 drone live trên bầu trời Biên Hòa tối hôm nay. hoàn thành vào năm 2002. Văn miếu Trấn Biên được coi là quốc tử giám ở miền Đông. Đây là nơi thờ phụng các danh nhân văn hóa tiêu biểu của đất nước và là biểu trưng cho truyền thống học tập, hào khí và văn hóa của người Việt ở phương Nam. Lễ thành hầu Nguyễn Hữu Cảnh, vị tướng tài ba trong lịch sử Việt Nam, là người đóng góp công sức rất lớn trong công cuộc nội hội phương Nam. Ông đã trở thành một biểu tượng của lòng yêu nước, trí tuệ và tinh thần bất khuất, mãi mãi ghi dấu trong lịch sử và tâm thức của người dân miền Nam nói chung và vùng đất Biên Hòa, Đồng Nai nói riêng. Biểu tượng lịch sử của Biên Hòa không chỉ kết nối hai bờ sông Đồng Nai mà còn mang trong mình nhiều câu chuyện văn hóa và truyền thuyết. Với kiến trúc độc đáo và khung cảnh thơ mộng, cầu Ghềnh trở thành điểm dừng chân lý tưởng cho du khách khám phá vẻ đẹp của thành phố Biên Hòa.
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Và xin gửi lời chúc tất cả ban lãnh đạo cùng toàn thể tất cả người Biên Hòa chúng ta một năm mới thật rực rỡ những vị tình tú. Và không quên tri ân sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, lãnh đạo thành phố Biên Hòa, sự đồng hành của các nhà tài trợ, các đơn vị, nhãn hàng vàng của chương trình, nhãn hàng